Chào bạn, có một khán giả có ý mình đối với một vấn đề là tại sao Trung Quốc kết phương Tây? Đây là tình cờ cũng của một khán giả có ý mình so sánh văn hóa phương Tây và phương Đông. Mình thấy mình có thể nói về cả hai vấn đề này trong video hôm nay. Tại vì sau khi chúng ta hiểu rõ văn hóa phương Tây và phương Đông có gì khác biệt, thì chúng tôi sẽ tự nhiên hiểu rằng tại sao Trung Quốc kết phương Tây. Không chỉ là Trung Quốc, cũng có thể hiểu biết lý do mà những quốc gia khác cũng kết phương Tây. Đầu tiên, mình phải cân nhắc một điều cho các bạn. Mặc dù chúng ta thường nói văn minh phương Tây, thật ra nói chuẩn hơn nên nói văn minh hiện đại. Tại vì sở dĩ văn minh phương Tây có thể trở thành bá quyền của thế giới, chủ yếu không phải là vì phương Tây có gìn giữ truyền thống của họ, mà là phương Tây có bỏ qua truyền thống của họ. Phương Tây là bỏ qua truyền thống thầy Trung Cổ của họ và đồng thời có phát triển ra một loại hình văn minh mới, và phương Tây cũng có ý thức rằng văn minh mới của họ là rất khác biệt với văn minh truyền thống của họ, cho nên đặc biệt đặt tên cho văn minh mới của họ là văn minh hiện đại, và gọi văn minh truyền thống của họ là văn minh Trung Cổ hay văn minh cổ xưa. Sau đó vì văn minh mới của họ có thể sinh ra lực lượng rất mạnh và ảnh hưởng đến toàn thế giới, khiến hầu hết tất cả dân tộc đều phải học theo họ, bỏ qua một phần truyền thống của riêng mình. Vì vậy họ có một cảm giác là hình như ở trên toàn thế giới chỉ có họ, tức là phương Tây, mới có phát triển ra một văn minh mạnh như thế, cho nên cuối cùng nhắc đến văn minh hiện đại dần dần bằng với nhắc đến văn minh phương Tây. Ví dụ nếu bây giờ ở trên toàn thế giới chỉ có người Ấn Độ ăn ớt, thì khi người ta nói về văn minh ăn ớt thì tất nhiên là chỉ có thể chỉ văn minh Ấn Độ. Sau đó khi nhắc đến văn minh ăn ớt thì người ta tự nhiên nghĩ là chỉ văn minh Ấn Độ. Sau đó khi người ta bảo là tôi muốn học theo văn minh Ấn Độ, thì người ta sẽ tự nhiên nghĩ là người đó muốn chuyển sang đi học ăn ớt. Tương tự như vậy, bây giờ người ta bảo là tôi muốn học theo văn minh phương Tây, thì người ta cũng sẽ tự nhiên nghĩ là người đó muốn chuyển sang đi phát triển văn minh hiện đại. Nhưng mà đó là tình hình vào 100 năm trước, khi đó có nhiều dân tộc, ví dụ Trung Quốc, có nhiều người Trung Quốc có lòng yêu nước kêu gọi rằng Trung Quốc nên học theo phương Tây và bỏ qua truyền thống. Câu này là bằng với Trung Quốc nên bước vào hiện đại và bỏ qua truyền thống. Nhưng mà có một vấn đề là sau khi trải qua 100 năm, Trung Quốc họ không nổi, họ đã bỏ qua truyền thống rồi, nhưng họ không có giống với phương Tây, cho nên bây giờ họ chuyển sang làm hai cái. Một, sở lại tình nghĩa của hiện đại, nói rằng tính hiện đại không phải là chỉ có phương Tây có thể đại diện. Trên thế giới này, các dân tộc đều có thể phát triển ra loại hình hiện đại của riêng mình. Trung Quốc cũng có một loại hình hiện đại đặc biệt. Đó là cách làm thứ nhất. Thứ hai là sửa lại ký ức lịch sử của họ, nói rằng Trung Quốc là một văn minh không bao giờ bị gián đoạn, người Trung Quốc không bao giờ bỏ qua truyền thống của họ. Thật ra không chỉ là Trung Quốc có làm như thế, có nhiều quốc gia mà muốn học phương Tây nhưng sau đó phát hiện họ không nổi, họ đều sẽ có cách làm giống như Trung Quốc. Tức là nói rằng mình cũng có phát triển ra một loại hình hiện đại khác biệt, và mình không bao giờ bỏ qua truyền thống. Đó là một điều hoàn toàn có thể thông cảm. In hay nhiều, mỗi người đều phải có một defense mechanism, những biện pháp tự vệ tâm lý. Nếu không có làm như thế thì chỉ có thể chứng nhận mình là họ không nổi, thiếu trí tuệ. Sự khác biệt là có một số quốc gia là trên miệng không chấp nhận mình là họ không nổi, nhưng trên hành động thì cố gắng bắt chước, ví dụ Hàn Quốc và Nhật Bản. Cũng có một số quốc gia là tin rằng mình thực sự có thể tìm thấy một công tầng đặc biệt, ví dụ Trung Quốc. Dù cố gắng bắt chước hay tự tìm ra công tầng, đối với mỗi dân tộc đều là lựa chọn tự do của riêng mình, không có sai hay đúng. Quan trọng là trước khi bắt chước hay tự tìm ra công tầng, phải hiểu biết đặc trưng của văn minh hiện đại là gì. Thưa quý vị, có nhiều học giả có đưa ra nhiều thuật ngữ để hình dung đặc trưng của văn minh hiện đại. Bây giờ mình chỉ là sử dụng cách nói bình dân nhất để giới thiệu cho các bạn. Nói đơn giản là chủ nghĩa tư sản và chủ nghĩa cá nhân. Nếu nói vậy thì các bạn vẫn là hiểu lơ mơ. Từ đó, trong lịch sử có một người rất có tài, có để lại bài văn mà có thể miêu tả đặc trưng của văn minh hiện đại một cách khéo léo. Người đó có tên là Karl Marx. Bài văn đó có tên là Tuyên ngôn của Đảng Cộng sản. Mình tin rằng tất cả sinh viên Việt Nam đều từng có đọc bài văn này, cho nên sinh viên mình không giới thiệu bối cảnh của bài văn này mà trực tiếp trích dẫn một đoạn văn từ nó. Nhưng mà trước khi mình trích dẫn, mình phải nói rõ một điều là mình có so sánh phiên dịch tiếng Việt, tiếng Trung và tiếng Anh.
Và theo ý kiến cá nhân mình, có một số thơ không có được phiên dịch trong phiên bản tiếng Việt, mình không biết vì sao. Trong trích dẫn của mình có kết hợp phiên dịch tiếng Trung và tiếng Anh nữa, cho nên xin các bạn thông cảm nếu thấy phiên dịch mình là không giống với nguyên bản của phiên dịch tiếng Việt. Đầu tiên, Karl Marx viết rằng giai cấp tư sản đã đóng một vai trò hết sức cách mạng trong lịch sử. Đó có nghĩa là chính là giai cấp tư sản của Tây Âu tạo nên văn minh hiện đại mà thay thế văn minh Trung Quốc hay cổ xưa của Tây Âu. Sự thay thế này là một cuộc cách mạng. Tiếp theo, bất cứ ở chỗ nào mà giai cấp tư sản lấy được ưu thế thì nó đã tạo đổ những quan hệ là phong kiến, gia trưởng và chức pháp. Ok, mấy bạn chú ý, những quan hệ phong kiến và gia trưởng là quan hệ chức pháp. Chúng bị giai cấp tư sản tạo đổ trong văn minh hiện đại. Ở Tây Âu, họ là từ thời đại phong kiến bước vào thời hiện đại, cho nên họ thích lấy quan hệ phong kiến để đối lập với văn minh hiện đại. Nhưng đó là lịch sử đặc biệt của Tây Âu. Cho nên nếu chúng ta muốn nói một cách khái quát hơn thì nên dùng cụm từ quan hệ truyền thống. Tại vì sao? Mấy các bạn coi tiếp, Karl Marx viết tiếp rằng tất cả những mối quan hệ phức tạp mà ràng buộc công nghệ với những bề trên tự nhiên của mình đều bị giai cấp tư sản thẳng tay phá vỡ, không có để lại bất cứ liên kết nào giữa người và người, ngoài lợi ích trừng trị và lối tiền trao cháu mụ. Thưa quý vị, tất cả quan hệ ngoài quan hệ hiện đại, tức là quan hệ truyền thống, không hẳn là quan hệ phong kiến của Tây Âu, đều có giả định một bề trên tự nhiên cho mỗi người. Mỗi người đều có một vai trò nhất định trong xã hội, có thể là một người chồng hay vợ, một người công hay phụ huynh, một bè tôi hay quân chủ, một bè tôi hay ông chủ. Dù sao, mỗi vai trò đều có tương ứng với một quan hệ. Trong quan hệ này có bè trên và bè dưới, ví dụ chồng là bè trên, vợ và bè dưới, hay là phụ huynh là bè trên, công là bè dưới, vân vân. Có bè trên và bè dưới, đó là một liên kết tự nhiên, tại vì trong một quan hệ có một người chiếm địa vị chủ đạo, một người khác chiếm địa vị đi theo, đó là tình trạng tự nhiên. Nếu không có sự phân biệt này thì quan hệ này chắc chắn rất dễ giải tán. Nếu các bạn không tin thì có thể đi quan sát các cặp đôi, chắc chắn phải có một người chủ động và một người khác bị động. Nếu hai người đều chủ động hay hai người đều bị động thì họ chắc chắn rất dễ chia tay. Người chủ động hay người chiếm địa vị chủ đạo phải làm quyết định cho người bị động, hay người chiếm địa vị đi theo. Vì vậy, cũng có nghĩa vụ che chở người đi theo, còn người đi theo phải phục vụ cho quyết định của người chủ đạo, tại vì người đi theo là dựa vào sự che chở của người chủ đạo. Ví dụ, ngày xưa người chồng làm quyết định cho người vợ thì cũng có nghĩa vụ che chở người vợ có thể dựa vào người chồng. Bề trên quyết định và bề dưới phục vụ, đó là quan hệ truyền thống, cũng là tình trạng tự nhiên mà công nghệ đã thực hiện mấy nghìn năm trước khi văn minh hiện đại xuất hiện. Chính là giai cấp tư sản phá vỡ quan hệ truyền thống và tình trạng tự nhiên này bằng quan hệ tiền trao cháu mụ, tức là trong mối quan hệ không có ai là bè trên hay bè dưới, chỉ có quan hệ mua bán thôi. Ai có tiền thì có thể mua được phục vụ của người ta, có bao nhiêu tiền thì có thể hưởng thụ bấy nhiêu phục vụ. Đó là quan hệ bình đẳng, tại vì ai nào có tiền thì ai nấy quyết định, ai nào không có tiền thì ai nấy phục vụ. Quan hệ như vậy không phải là một quan hệ chấp pháp mà là một quan hệ tính toán. Đó là bản chất của chủ nghĩa tư sản. Karl Marx tiếp tục viết rằng giai cấp tư sản đã dính những xúc động thiên liêng của lòng sống tộc, của nhiệt tình hiệp sĩ, của tính ta cảm người dung tục xuống rộng nợ giá lệnh, của sự tính toán ích kỷ. Có thể nói rằng giai cấp tư sản nhờ số tiền khổng lồ của họ phá vỡ những quan hệ truyền thống. Họ hy vọng tất cả quan hệ đều có thể được tình nhớ bằng số tiền. Vào ngày xưa, mỗi người đều có ý thức rằng mình có một số nghĩa vụ nhất định trong một số quan hệ nhất định. Khi làm chồng thì có nghĩa vụ của chồng, khi làm bố thì có nghĩa vụ của bố, khi làm bè tôi thì có nghĩa vụ của bè tôi. Và những nghĩa vụ là không nên bị tính toán bằng số tiền. Phải tính toán bằng số tiền thì không phải là nghĩa vụ. Và cái mà ủng hộ công nghệ chấp hành nghĩa vụ mà mặc kệ số tiền chính là những xúc động thiên liêng của lòng sống tộc, của nhiệt tình hiệp sĩ, của tính ta cảm người dung tục. Trước mặt của chủ nghĩa tư sản, những xúc động thiên liêng đều là tình cảm vô nghĩa, tiền là quan trọng nhất. Chủ nghĩa tư sản là mỗi người giá lệnh, tính toán và ích kỷ. Karl Marx tiếp tục viết rằng giai cấp tư sản đã biến phẩm giá của công nghệ thành giá trị trao đổi
và lấy một tự do buôn bán duy nhất mà mặc kệ đạo đức để thay cho biết bao đặc quyền mà không tự hủy bỏ. Ok, có biết bao đặc quyền mà không tự hủy bỏ, đó cũng là một tình hình truyền thống. Tại vì ngày xưa thị trường của một quốc gia không phải là mở cửa cho mỗi người, người ta phải ký khế ước với nhà vua hay lãnh chúa, hay là từ nhà vua cho phép mới có thể nhập vào thị trường làm buôn bán. Sự làm buôn bán là một đặc quyền từ nhà vua ban cho, cho nên đối với những người không tự nhà vua cho phép thì không có đặc quyền, dù có bao nhiêu tiền thì vẫn không thể buôn bán ở lãnh thổ của nhà vua. Giai cấp tư sản thay đổi tình hình này, bắt buộc mỗi quốc gia đều phải mở ra thị trường. Ai nào có tiền thì ai nấy có thể nhập vào làm buôn bán, không cần lấy tờ một đặc quyền. Đó gọi là tự do buôn bán, free trade. Sau đó, Karl Marx tiếp tục viết rằng, tóm lại, giai cấp tư sản đã đem lại sự bộc lộ công nhiên, vô sỉ, trực tiếp, tàn nhẫn thay cho sự bộc lộ được che đậy bằng những ảo tưởng tôn giáo và chính trị. Mấy bạn chú ý, Karl Marx thấy giai cấp tư sản có bộc lộ người ta bằng số tiền. Và khi nhìn thấy sự bi kịch này, ông ấy không phải là muốn quay trở về quá khứ, hồi phục truyền thống, tại vì ông ấy cũng thấy văn hóa truyền thống là sự bộc lộ. Ngày xưa, người ta vì những xúc động thiên liêng của lòng sùng tộc, của nhiệt tình hiệp sĩ, của tính ta cảm nghề dung tục, cho nên mặc kệ số tiền, tự nguyện chấp hành những nghĩa vụ trong mối quan hệ. Đối với Karl Marx, đó là sự bộc lộ từ che đậy bằng những ảo tưởng tôn giáo và chính trị. Nói đơn giản là những xúc động thiên liêng là kết quả bị tẩy não của ảo tưởng tôn giáo và chính trị. Karl Marx bất mãn hiện đại, cũng bất mãn truyền thống. Ông ấy muốn tạo nên một tương lai mới. Thế tương lai mới là như thế nào? Rất đáng tiếc, đó không phải là chủ đề của video mình. Xin lỗi mình không nói về điều đó. Giai cấp tư sản, hay nói là chủ nghĩa tư bản, có một xu hướng là khiến mối quan hệ biến thành quan hệ giao dịch. Nội dung của mối quan hệ là thực tình nghĩa bằng số tiền, mà không phải là nghĩa vụ dựa trên ảo tưởng tôn giáo và chính trị. Để làm được điều đó, giai cấp tư sản phải khiến mỗi người tiếp nhận một giả định rằng đó là chủ nghĩa cá nhân cho rằng mỗi người đều là một con người có lý tính mà có thể hoàn toàn phục trách với lựa chọn của mình. Cho nên mỗi người đều có tự do quyết định cho bản thân mình, không cần một bề trên tự nhiên che chở mình. Mình cũng không có nghĩa vụ làm quyết định cho một bề giấy. Mỗi người đều là bình đẳng với nhau. Muốn phục vụ ai hay muốn ai phục vụ mình, tất cả mọi thứ đều có bằng giá. Nếu bạn thấy giá cả hợp lý, có thể phục vụ tôi trả tiền cho bạn. Nếu tôi thấy giá cả không hợp lý, tôi không muốn bạn phục vụ tôi có thể không trả tiền. Tất cả mọi thứ đều có bằng giá cho mỗi người tính toán và lựa chọn. Rất công bằng, rất tự do. Đó là chủ nghĩa cá nhân. Mỗi người được thoát khỏi hạn chế của quan hệ truyền thống, trở thành một sản phẩm hay nghề tiêu dùng trong thị trường. Mỗi người đều có thể là một đơn vị tự kế toán trong thị trường. Chủ nghĩa tư sản phá vỡ quan hệ truyền thống, chủ nghĩa cá nhân tiếp nhận quan hệ thị trường. Đó là bản chất của văn minh hiện đại. Bây giờ chúng ta làm rõ về bản chất của văn minh hiện đại rồi. Tiếp theo, chúng ta phải làm rõ về hiện đại hóa. Bản chất của văn minh hiện đại là chủ nghĩa tư bản và chủ nghĩa cá nhân. Đối với một công nghệ, có thể nói rằng tôi luôn luôn so sánh tất cả mọi thứ bằng số tiền, cho nên tôi là một người theo chủ nghĩa tư bản. Tôi cũng luôn luôn tôn trọng lựa chọn cá nhân, cho nên tôi là một người theo chủ nghĩa cá nhân. Đối với một công nghệ có thể ngay lập tức đi theo chủ nghĩa tư bản hay chủ nghĩa cá nhân, chỉ là phải thay đổi tâm lý thì được rồi. Nhưng đối với một xã hội thì không phải đơn giản như thế. Đối với phương Tây là có trải qua sự diễn biến trong mấy trăm năm. Văn minh hiện đại yêu cầu đa số quan hệ đều có thể chuyển đổi thành quan hệ giao dịch. Vì vậy, nó yêu cầu một hệ thống pháp luật là có thể định nghĩa và quy phạm các loại trách nhiệm và quyền lợi trong các quan hệ giao dịch. Ví dụ hôn nhân, ngày xưa hôn nhân là một quan hệ thiên liêng, sau khi kết hôn rồi thì rất khó có thể ly hôn. Nhưng bây giờ trên pháp luật hiện tại, hôn nhân chỉ là một quan hệ giao dịch, không có khác biệt gì với quan hệ mua bán. Tại vì pháp luật có định nghĩa rõ ràng trách nhiệm và quyền lợi của song phương trong hôn nhân. Ai phải trả tiền trợ cấp, ai có thể lấy được tài sản đều có thể giải quyết một cách dứt khoát. Có lẽ là không công bằng nhưng có thể dứt khoát, cho nên hiệu quả. Ví dụ có một người A có tranh cãi với người B, người A là bố của người B là con của người A. Vào ngày xưa, sự tranh cãi của họ đa phần sẽ được giải quyết trong nội bộ gia đình, chính phủ sẽ không can thiệp.
Nhưng trong pháp luật hiện tại, chính phủ có thể xử lý sự tranh cãi của họ. Tại vì cả bố và con đều là công dân, chính phủ và công dân cũng có một quan hệ giao dịch. Công dân có đóng thuế cho chính phủ có trách nhiệm phục vụ công dân. Cho nên nếu bố hay con có yêu cầu thì chính phủ có thể tiếp nhận xử lý sự tranh cãi của họ. Có thể nhìn thấy rằng so sánh với hệ thống pháp luật truyền thống, hệ thống pháp luật hiện tại rất là phức tạp và có quy phạm rất tỉ mỉ. Không tỉ mỉ thì không thể định nghĩa trách nhiệm và quyền lợi của mỗi cá nhân một cách rõ ràng. Không rõ ràng thì không thể chuyển đổi quan hệ giữa nghề và nghề thành quan hệ giao dịch. Không thể chuyển đổi thì không thể xây dựng thị trường. Ví dụ nếu sự tranh cãi gia đình có thể hoàn toàn khỏi sự can thiệp của chính phủ thì có nghĩa là công nghệ không thể thoát khỏi sự ràng buộc của gia đình và chính phủ không có năng lực bảo hộ công dân khi họ ở bên ngoài gia đình. Thế sẽ có nhiều người không dám đi ra khỏi gia đình, không dám đi ra ngoài làm việc trong thị trường. Tất cả quan hệ đều là quan hệ giao dịch, cho nên chức năng đặc trưng nhất của chính phủ chính là tạo nên một thị trường khổng lồ trong quốc gia mình và đảm bảo hoạt động của thị trường này. Nói một cách đơn giản hơn nữa, hiện đại hóa có nghĩa là chính phủ có thể đưa ra một bộ pháp luật có quy phạm rất tỉ mỉ và khiến mỗi người có thể không dựa vào quan hệ truyền thống, có thể một mình bước vào thị trường, trở thành một đơn vị trong thị trường, trở thành một đối tượng trong vô số quan hệ giao dịch, và chính phủ đảm bảo mỗi người đều có thể phụ trách và hưởng thụ quyền lợi trong mối quan hệ giao dịch. Và những quốc gia mà làm hiện đại hóa, làm không nổi, cũng là có thể nói một cách đơn giản hơn, đa số là không biết quy phạm pháp luật một cách tỉ mỉ, hay là có pháp luật rồi vẫn không có năng lực chấp hành. Tiếp theo, chúng ta có thể xem xét tại sao văn minh hiện tại là xảy ra ở phương Tây, và sau đó thì có thể hiểu biết tại sao có một số quốc gia làm hiện đại hóa, làm không nổi. Có lẽ đối với một số người sẽ nói rằng hóa ra hiện đại hóa có nghĩa là có một bộ pháp luật tỉ mỉ, thì bây giờ có thể rất đơn giản, trực tiếp bắt chước pháp luật của phương Tây thì có thể rồi, làm sao mà có khó khăn gì, đúng không? Thật ra đa số quốc gia bảo bây giờ ít hay nhiều đều có bắt chước pháp luật của phương Tây, nhưng mà chỉ có thể bắt chước một cái đại khái thôi. Tại vì mục đích của pháp luật hiện tại là quy phạm quan hệ giao dịch, và mỗi quốc gia đều có tình hình xã hội đặc biệt của riêng mình. Quan hệ giao dịch của mỗi xã hội đều không giống nhau lắm. Ví dụ người Việt mua tợ ở Việt Nam chắc chắn có khác biệt với người Mã Lai mua tợ ở Malaysia. Nếu bắt chước phương Tây rồi thì không thể áp dụng trong quốc gia mình, thì cũng là vô nghĩa, thậm chí là có thể làm hại thị trường. Tốt hơn là hoàn toàn không bắt chước, thậm chí tốt hơn là hoàn toàn không quy phạm, càng quy phạm càng bối rối. Mỗi quốc gia đều nên điều tra kỹ càng về tình huống của quốc gia mình, sau đó đưa ra quy phạm thích hợp cho các loại quan hệ giao dịch hay các loại thị trường. Tất nhiên, nói rất đơn giản, việc đưa ra quy phạm đối một cái chi tiết hơn, đó là lấy ngôn ngữ rõ ràng để miêu tả định nghĩa và phân loại muôn màu muôn vẻ tình huống, và dựa trên ngôn ngữ rõ ràng này người ta có thể xác định trách nhiệm và quyền lợi. Sở dĩ văn minh hiện đại có thể xảy ra ở phương Tây chính là họ có kết hợp 3 truyền thống và tạo nên nhiều kiến thức pháp luật, cho nên mới có thuật ngữ và lý thuyết đầy đủ để miêu tả định nghĩa và phân loại muôn màu muôn vẻ tình huống trong pháp luật. 3 truyền thống này là khoa học pháp luật của pháp luật La Mã, lệ làng của Bộ lạc phong kiến của người German và pháp luật giáo hội của Công giáo. Nói một cách khái quát, văn minh phương Tây là bắt đầu từ cổ Hy Lạp. Cổ Hy Lạp có khéo léo về triết học và logic. Thời đại đỉnh cao của văn minh cổ Hy Lạp là sự chinh phục của Alexander Đại Đế vào thế kỷ 3 trước công nguyên. Từ khi đó, thế giới bước vào thời kỳ Hy Lạp hóa. Ngoài Trung Quốc ra, người ta học tập triết học và logic của cổ Hy Lạp để suy nghĩ. Sau đó, thành bang La Mã bùng nổ và xây dựng đế quốc La Mã vào thế kỷ 1 trước công nguyên. Khi đó, tuy đế quốc La Mã chinh phục nhiều nơi, nhưng ngôn ngữ thông dụng khi đó vẫn là tiếng Hy Lạp, người La Mã là nói tiếng Latin. Dù là người La Mã thống trị thế giới, nhưng người La Mã rất tôn trọng ưu thế văn hóa của Hy Lạp, cũng có học hỏi triết học và logic của Hy Lạp để sắp xếp pháp luật của mình, để đưa ra một bộ pháp luật có thể áp dụng trong tất cả lãnh thổ của đế quốc La Mã, bất kể sự khác biệt của các dân tộc trên khắp nơi. Cho nên từ khi bắt đầu, pháp luật La Mã đã có một ý thức là xây dựng một bộ pháp luật là xuyên khu vực, xuyên dân tộc và xuyên tôn giáo. Vì vậy, họ là dựa vào lý tin của con người để suy đoán quy tắc pháp luật, có để lại nhiều thuật ngữ pháp luật là chuyên môn định nghĩa, miêu tả và phân loại muôn màu muôn vẻ tình huống
ví dụ quyền lợi right. Thành tựu đỉnh cao của pháp luật La Mã là pháp典Justinian, đó là một bộ pháp典được biên soạn dưới mệnh lệnh của hoàng đế Justinian vào thế kỷ 6. Trong thời gian sau đó, pháp典Justinian trở thành sách tham khảo quan trọng nhất để học tập kiến thức pháp luật của cổ La Mã. Nhưng mà khi pháp典Justinian được hoàn thành sự biên soạn, thật ra đế quốc La Mã đã suy thoái rồi. Khi đế quốc La Mã chinh phục thế giới vào thế kỷ 1 trước công nguyên, có một dân tộc gọi là người Do Thái, họ vốn là sinh sống ở Jerusalem, nhưng sau đó bị đế quốc Babylon phá hoại vào 500 năm trước, cho nên họ ra khỏi quê hương, lang thang ở khắp nơi, có xây dựng nhiều cộng đồng ở khắp nơi. Họ đã sinh sống ở địa phương của người khác, nhưng họ rất tự tin và trung thành với tôn giáo của mình, cũng kiên trì thần linh của họ có tên là Yahweh, là thần linh chân thực duy nhất, tất cả thần linh khác đều là giả tạo. Cho nên họ rất khó bị đồng hóa bởi văn hóa bản xứ trong cộng đồng của họ là do những thầy tu lãnh đạo. Họ có thể tự trị trong địa phương của người khác, họ cũng khiến người bản xứ chẳng nản. Đến khi đế quốc La Mã thống trị thế giới vào thế kỷ 1, có một người Do Thái có tên là Jesus. Ngài chủ trương rằng Yahweh không chỉ là thần linh của người Do Thái mà nên là thần linh của tất cả mỗi người. Người Do Thái có thể thuyết phục người ta tin vào Yahweh và cùng nhau đồng hóa. Vì vậy, Ngài bị thầy tu Do Thái coi là kẻ phản bội và mê tín dị đoan. Và sau đó người Do Thái yêu cầu đế quốc La Mã tử hình Jesus. Nhưng mà sau đó tư tưởng của Jesus có ảnh hưởng nhiều người. Khi bắt đầu là những người Do Thái mở cờ hơn, họ đi ra khỏi cùng đồng người Do Thái và lang thang khắp nơi để tuyên truyền tư tưởng của Jesus và bắt chước người Do Thái xây dựng một cộng đồng mà do thầy tu lãnh đạo. Trong đấy đó, người theo Kitô giáo đầu tiên nhất chính là người Do Thái. Nguyên mẫu của giáo hội Kitô giáo thật ra là cộng đồng tự trị của người Do Thái. Sau đó càng ngày càng nhiều người gia nhập Kitô giáo và họ xây dựng nhiều giáo hội trên khắp nơi. Đến thế kỷ 4, hoàng đế Constantine chấp nhận Kitô giáo là tôn giáo hợp pháp. Từ khi đó, giáo hội Kitô giáo cũng trở thành tổ chức hợp pháp. Khi đó, trụ sở chính của giáo hội Kitô giáo là ở thành phố La Mã, nhưng mà bản thân hoàng đế Constantine thấy thành phố La Mã đã là một nơi hư hỏng rồi, cho nên chuyển sang xây dựng một thành phố mới ở bên đông và lập to ở đây, đó chính là thành phố Istanbul vào bây giờ. Vì vậy, bên đông của đế quốc La Mã trở thành trung tâm chính trị, người dân ở khu vực này là nói tiếng Hy Lạp. Bên tây của đế quốc La Mã mất đi sự chăm sóc của quốc gia, người dân ở đây là nói tiếng Latin. Khi đó, có nhiều bộ lạc Manji ở miền Bắc luôn luôn xâm phạm đế quốc La Mã, họ được gọi là bộ lạc German. Ở bên đông, tại vì đây là trung tâm chính trị, cho nên đế quốc La Mã có thể chiêu ăn những thủ lĩnh German, kết nạp họ vào hệ thống chính trị của đế quốc. Nhưng đối với bên Tây, quốc gia không kịp chăm sóc, giáo hội Kitô giáo chủ động giải quyết vấn đề. Họ sai thầy tu đi thuyết phục các thủ lĩnh German tin vào Kitô giáo. Vào thế kỷ 5, giáo hội Kitô giáo thành công thuyết phục một thủ lĩnh German có tên là Clovis I tin vào Kitô giáo. Sau đó, Clovis I chinh phục toàn khu vực của nước Pháp, xây dựng vương quốc Merovingian. Từ khi đó, tổ chức của bộ lạc German nâng cấp thành quốc gia. Họ chinh phục khắp nơi và xây dựng các quốc gia ở phương Tây, tạo nên vui thay của văn minh Tây Âu. Khi bắt đầu, người German chỉ là Manji, sau khi họ tin vào Kitô giáo rồi, họ tiếp nhận văn hóa cấp cao, học tập đạo lý làm người, cũng là dựa vào pháp luật và thầy tu của giáo hội Kitô giáo để quy phạm các loại sự việc, ví dụ hôn nhân và di sản. Đến thế kỷ 11, người German đã hình thành tầng lớp tinh hoa văn hóa của bản thân mình rồi. Ngày xưa họ là dựa vào giáo hội Kitô giáo học tập tiếng Latin và những trí tuệ cổ đại, bây giờ họ có năng lực tự học rồi. Có một nhóm người trong họ được gọi là luật gia, jurist. Họ chuyên môn nghiên cứu pháp典Justinian, tức là thành tựu đỉnh cao của pháp luật La Mã, lấy những thuật ngữ pháp luật để sắp xếp lại pháp luật bộ lạc của bản thân mình. Ngày xưa, pháp luật bộ lạc của người German chỉ là lề làng thôi. Sau khi được giải thích bằng kiến thức của pháp luật La Mã thì có thể khoa học hóa, nâng cấp thành nguyên tắc pháp luật và quy phạm nhiều thứ. Đến thế kỷ 15, có một nhóm người tinh hoa văn hóa khác xuất hiện. Họ được gọi là nhà nhân văn humanist. Họ chuyên môn nghiên cứu lịch sử và chính trị của cổ La Mã. Họ tin rằng người ta không cần dựa vào đại diện của thượng đế, tức là giáo hội Kitô giáo. Người ta có thể dựa vào lý tính của bản thân mình để xây dựng chế độ quốc gia, để quy phạm các thứ. Từ khi đó, chính phủ của các nước phương Tây càng ngày càng có niềm tin đi quy phạm và quản lý các loại vụ việc, đồng thời hạn chế quyền lực của giáo hội Kitô giáo.
Đến thế kỷ 18, phương Tây đã tiếp nhận một nguyên tắc là tất cả mọi thứ đều phải dựa vào pháp luật của quốc gia để quy phạm và quản lý. Ngoài pháp luật quốc gia hay là nếu không được pháp luật quốc gia chấp nhận thì tất cả quy tắc của bất cứ tổ chức nào đều không có hiệu lực, tại vì chính phủ sẽ không đảm bảo sự chấp hành. Đó là vì sao văn minh hiện đại có thể xảy ra ở phương Tây, tại vì pháp luật của họ có phát triển qua 1000 năm lịch sử. Pháp luật của họ có thể tỉ mỉ đến chuyển đổi tất cả quan hệ thành quan hệ giao dịch và xác định rõ ràng về trách nhiệm và quyền lợi của song phương. Tất nhiên bây giờ mình chỉ là tóm lại một cách rất đơn giản thôi. Trong quá trình sự phát triển pháp luật của họ có trải qua nhiều xung đột và cách mạng xã hội, dần dần thêm vào nhiều pháp luật là có thể làm mối nghệ thỏa hiệp và tiếp nhận, không nhất định là công bằng, nhưng có thể giải quyết vấn đề. Đến khi không được giải quyết vấn đề rồi thì phải sửa lại. Sự phát triển pháp luật là một quá trình rất dài. Quay trở về vấn đề vào khi bắt đầu, văn hóa phương Tây và phương Đông có gì khác biệt? Văn hóa phương Tây chính là dựa vào pháp luật để quy phạm sự việc, và văn hóa phương Đông là dựa vào lễ phép. Lễ phép là một loại quy tắc nhưng không phải là pháp luật. Một người vi phạm pháp luật thì phải chịu trách nhiệm, có thể là bị phát tiền hay đi tù. Một người vi phạm lễ phép thì chỉ bị người ta chẳng nạn thôi, không nhất định phải chịu trách nhiệm. Tất nhiên nếu bị nhà vua chẳng nạn thì người đó có thể bị tử hình. Các bạn có thể đi so sánh pháp luật của phương Tây và Trung Quốc vào ngày xưa. So sánh với phương Tây, pháp luật của Trung Quốc vào ngày xưa là đơn giản đến mức là chỉ có trình độ cấp mẫu giáo thôi. Cũng có một vấn đề khác, tại sao người Trung Quốc ghét văn hóa phương Tây? Theo ý kiến cá nhân mình, tại vì người Trung Quốc làm hiện đại hóa, làm không nổi, cảm thấy tự ti nhưng không muốn chấp nhận, cho nên chỉ có thể đi ghét người ta. Họ không có năng lực đưa ra pháp luật rõ ràng để quy phạm sự việc, để giải quyết vấn đề. Cứ kêu cười rằng văn hóa Trung Quốc có khác biệt với văn hóa phương Tây. Thế văn hóa Trung Quốc có gì khác biệt? Văn hóa Trung Quốc nhận định tất cả vấn đề là vấn đề cá nhân, cá nhân phải nỗ lực tự giải quyết vấn đề. Thì có nghĩa là chính phủ không cần nghiên cứu vấn đề và đưa ra quy phạm. Bản thân mình không có học và không có năng lực, cứ kêu cười rằng Trung Quốc nó khác biệt. Khác biệt gì?